mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Tiếng Việt đi của trường Tiếng Việt Sài Gòn VOS. Hôm nay chương trình sẽ có sự xuất hiện của hai vị khách mời rất đặc biệt, đó là David. Xin chào mọi người, mình tên là David, mình là người Canada. Mình đã học tiếng Việt với VLS sau tháng rồi. Hôm nay mình rất vui khi được khám phá quanh năm với mọi người. Và cô Phương. Chào mọi người, cô tên là Phúc, cô là giáo viên ở VOS. Hôm nay cô Phúc sẽ đưa David đi thăm chợ lớn. Và bây giờ mình đang ở khu vực nào đây cô Phúc? Chúng ta đang ở đường Trần Hưng Đạo, một con đường lớn nhất nối Sài Gòn và chợ lớn. Chúng ta có thể đi bắt đầu từ chợ Bến Thành và đi đến chợ Bình Tây qua đường Trần Hưng Đạo. Và nơi tham quan đầu tiên của chúng ta là hẻm Hào Sinh Phường, một cái hẻm của người Hoa ở chợ lớn và nó đã có 100 năm tuổi. David sẵn sàng cho chuyến hành trình hôm nay chưa? Ok, vậy mình đi nha. Rồi, chúng ta đi nha. Thì người sống ở đây là cộng đồng người Hoa. Đúng rồi, cộng đồng người Hoa và họ vẫn giữ những cái phong tục, những cái tập quán của người Hoa. Em có thể xem đây là cái kiến trúc là đã 100 năm rồi. Và nhiều người nói là rất là giống với kiến trúc ở Hồng Kông. Đây là một nhiều loại lá, những loại lá này là có tinh dầu rất là thơm. Thì người Hoa người ta treo lá này ở trước nhà để bảo vệ gia đình. Ma quỷ sợ. Đâu sợ cái này. Không đi vào nhà được rồi. Okay. Cuối hẻm thì chúng ta có một cái quán hủ tiếu. Hủ tiếu à? David ăn hủ tiếu bao giờ chưa? Dạ rồi. Mình rất thích. Thế thì hôm nay David sẽ ăn thử một cái món hủ tiếu mà của người Hoa nấu. Hủ tiếu là món ăn của người Hoa. Đây là quán hủ tiếu yêu thích của cô. Vậy hả? Cô rất thích ăn hủ tiếu ở đây. Bây giờ mình ăn sáng ở đây nha. Em chào chị. Trai quá. Cảm ơn. Chị xin cho chúng tôi 3 tô hủ tiếu thập cẩm nha. Đây hủ tiếu da hay là hủ tiếu mềm? Có hai loại. Cái này là mềm. Loại nào ngon đúng rồi. nhất? Loại nào ngon nhất? Bây giờ lấy cái này đi ha, người qua là món này nè. Ok. Mình ngồi đi. Người Việt Nam thì thích hủ tiếu dai. Em muốn ăn cay hay không? Muốn ăn ớt không? Dạ em không ăn cay được. Thế hả? Em không ăn cay được hả? Một chút xíu thì ngon hơn hả? Người nước ngoài không ăn cay được. Thế hả? Chỉ người Việt Nam có thể mà. Nhưng mà em cũng có thể ăn thêm, đây là giấm. Đây là trứng Giấm. sốt. Giấm rồi. Ok. Một chút nha. Vâng. Thì nó sẽ ngon hơn, còn đây là nước tương. Một chút ha. Cái này rất mặn phải không? Đúng rồi. Em thấy cô nghĩ là nên thêm một chút xíu. Xin lỗi. Rồi. Cảm ơn nhiều. David ơi, tại sao em học tiếng Việt? Dạ em đang học tiếng Việt bởi vì ông nội của em là người Việt Nam. Vậy hả? Và em sống ở đây thì em có nhiều lý do để học tiếng Việt vì em muốn giao tiếp với người bản xứ, với người ở đây. Và em rất thích văn hóa Việt Nam và lịch sử Việt Nam nữa. Hay quá. Và ở đây nói tiếng Trung Quốc hay là tiếng Việt? Người Hoa sống ở Việt Nam thì hầu hết là biết nói tiếng Việt. Khi họ gặp người Việt thì họ sẽ nói tiếng Việt. Nhưng mà đúng rồi, trong gia đình thì họ luôn luôn nói tiếng Hoa với nhau. Có phải là tiếng phổ thông hay là tiếng Quảng Đông? Đa số người Việt, người Hoa ở quận 5 thì nói tiếng Quảng Đông. Đến từ Hồng Kông thì nói tiếng Quảng Đông. Dạ, đúng rồi. Người ta nói đó là lý do mà món ăn ở chợ lớn thì giống Hồng Kông nhiều hơn. Chị ơi, tin truyền cho chúng tôi nha. Đây là rạp Lệ Thanh. Lệ Thanh. Tên là Lệ Thanh.
Rồi trước đây là một rạp hát nổi tiếng nhất của Nhà chợ hát? lớn, đúng rồi, nổi tiếng nhất của chợ lớn. Wow. Và có nhiều diễn viên của Hồng Kông và Đài Loan đến đây để biểu diễn. Mà bây giờ không Đóng cửa còn. rồi. Đóng cửa. Và nhà hàng này thì cũng là một nhà hàng nổi tiếng của quận 5. Arc-en-Ciel Hotel. Một nhà hàng nổi tiếng. Dạ, Ở đó? đúng rồi. Vừa khách sạn vừa là nhà hàng. Wow. Cái tên này là tên tiếng Pháp. Đúng rồi, rất nổi tiếng và cô nghĩ khoảng 50-60 năm gì đó. Vì cái này người Pháp đã xây dựng phải không? Không, là người Trung Quốc, người Trung Quốc? người Hoa ở Việt Nam. Chủ là người Hoa. Tiếng Pháp là ngày xưa lúc đó phổ biến hơn, và nếu mà có một cái tên Pháp thì nó sẽ sang trọng hơn. Bây giờ cô muốn giới thiệu với em một loại nước uống đặc biệt của người Trung Quốc. Và người Trung Quốc và người Việt Nam nói là nước mát. Nước mát. Hải Nam. Đúng rồi, tên của quán là Hải Nam. Dạ. Nước mát là loại nước mà người ta nấu bằng thảo dược. Thì rất nhiều thảo dược, là cây, là lá, và có giống như thuốc, giống như medicine, herbal. Đúng rồi. Thì đó là thảo dược. Vì khi mình uống thì mình cảm thấy mát. Vì trời rất nóng, đúng không? Khí hậu rất nóng. Đúng rồi. Cũng đi. Vô. Vô. Ngon không? Đây là một quán nước rất nổi tiếng ở đường Trần Hưng Đạo. Vì chất lượng rất tốt. Và nếu khi cô cảm thấy không khỏe thì cô sẽ đến đây uống một ly. Nước này giải khát này là Đúng là vừa giải khát và vừa có tác dụng giống như là thuốc. và một yếu tố và y học cổ truyền. Đúng rồi, đó là theo y học cổ truyền. Đúng rồi, em giỏi lắm, biết y học cổ truyền. Ở đây là chùa nào cô? Đây là chùa ông tên là Nghĩa An. Chùa ông Nghĩa An. Cho người Trung Quốc. Đúng rồi. Chùa ông thì thờ một vị thần rất quan trọng của người Trung Quốc. Vào bên trong thì em sẽ thấy rất là đẹp. Thì em có thể nhìn thấy có một trường học, trường tiểu học chính nghĩa. Mỗi một ngôi chùa của người Hoa thì cũng là một câu lạc bộ. Người Hoa nó không nói câu lạc bộ, người Hoa nói là hội quán. Và hội quán để họp cái gì? Hội quán để làm gì? Hội quán là một nơi mà những người Hoa sẽ gặp nhau. Mỗi một tỉnh, ví dụ như Quảng Đông hay là Quảng Tây sẽ có hội quán. Hội quán của những người cùng một quê. Và ở hội quán thì người ta làm gì? Người ta sẽ gặp nhau và người ta sẽ giúp nhau, giúp đỡ nhau. Giúp đỡ. Đúng rồi, người ta giúp đỡ nhau kinh doanh, người ta giúp người nghèo. Và người ta đó là một cái chính phủ nhỏ. Thực ra hội quán là một chính phủ nhỏ của một địa phương. Luôn luôn có một trường học và sẽ có một phòng khám, giống như một bệnh viện nhỏ. Và luôn luôn là miễn phí. Miễn phí hả? Đúng rồi. Em mua 3 miếng nhãn khoanh. 3 miếng khoanh. Vâng. 90. Hai bằng cái họ tên. Tên hả? Dạ. Cái này có nghĩa là
vạn sự như vạn sự như ý, tức là mọi điều đều theo mong ước của David. Còn đây có nghĩa là buôn may bán đắt. buôn may bán đắt, Con cầu nhãn cho này. kinh doanh tốt, làm ăn tốt. Cái này. Và cái này bạn bè giúp đỡ. có nghĩa là có người giúp đỡ cho mình. Wow. Mình có thể thăm một cửa hàng. Wow. Tất cả là nguyên liệu. Là một người rỉ hay là? Đúng rồi, một thang thuốc giống như là một toa thuốc, tức là một cái prescription thì sẽ bao gồm nhiều nguyên liệu khác nhau. Thì cô nói với em thuốc Bắc và thuốc Nam khác nhau nhiều nhất là thuốc Nam sẽ phù hợp với người Việt Nam, phù hợp với nguyên liệu của Việt Nam. Thì nếu một người Việt Nam uống thuốc Bắc thì không hoạt động. Cô nghĩ vẫn tốt nhưng mà có lẽ thuốc Nam sẽ phù hợp hơn. Vì một thầy thuốc người Việt Nam sẽ hiểu là Việt Nam có nguyên liệu gì và sức khỏe người Việt Nam thế nào. Ở đây thì họ bán nguyên liệu và họ cũng có khám bệnh. Như vậy là bắt mạch. Bắt mạch. Đúng rồi, đông y người ta sẽ xem em bị bệnh gì bằng cách là nghe ha. Đây là người ta dùng ngón tay và người ta để ở đây ha. Đúng rồi, em có nghe không? Em để tay đi, em sẽ nghe ha. Hai ngón. Đúng là nghe. Thì người thầy thuốc sẽ biết là vấn đề sức khỏe của em là gì. Ngoài ra người ta cũng nhìn da của em, nhìn mắt của em, nhìn lưỡi của em, lưỡi da mắt. Y học của truyền có hiệu quả không? Hiệu quả hả? Theo cô là hiệu quả. Thì người thầy thuốc sẽ khi mà sau khi như vậy bắt mạch cho em, biết vấn đề của em là gì thì người ta sẽ tìm sẽ có những cái thuốc này, đúng rồi, nấu chung với nhau sẽ cho uống. Đúng rồi, phải có kiến thức lớn để khám bệnh. đúng rồi, phải học nhiều, đúng không? Học ở đâu có trường học? Có trường học ở Việt Nam, có trường để đào tạo và bác sĩ đông y, có bệnh viện đông y nữa, có bệnh viện y học cổ truyền. Người Trung Quốc dùng cái này để làm thuốc nhưng mà cũng để nấu ăn. Chúng ta vừa đi hết phố thuốc Bắc, bây giờ chúng ta đến phố bán đồ trang trí và văn phòng phẩm. Sắp có Tết Trung Thu cho nên là ở đây người ta sẽ bán nhiều lồng đèn. Tháng 8 thì khi mà có trăng sáng thì trẻ con sẽ cầm đèn và đi bộ trên đường, thì tiếng Việt nói là rước đèn, vì đây là đèn truyền thống của Việt Nam. Trẻ em thì có thể tự làm, tự mình làm. Khi cô còn nhỏ thì cô tự làm, không mua. Vậy là Tết Trung Thu có giống nhau Tết Nguyên Đán không? Tết Trung Thu là vào mùa thu, Nguyên Đán là năm mới. Tết Nguyên Đán là Tết lớn nhất trong năm. Tết Trung Thu thì nhỏ hơn nhưng mà cũng là một Tết quan trọng. Tết Trung Thu thì người ta nói là Tết cho trẻ em. Cho trẻ em, đúng rồi, trẻ em sẽ cầm lồng đèn, đi rước đèn vào buổi tối. Và sẽ nhận có thể là nhận quà. Chúng ta lại quay lại đường Trần Hưng Đạo. Và đây là chợ vải Xoáy Kình Lâm, chợ vải sỉ, có nghĩa là bán nhiều, bán số lượng nhiều, bán để sản xuất, bán để kinh doanh. Thì cái đường chợ vải này là lớn nhất của miền Nam và có lẽ là lớn nhất Việt Nam. Như là cửa hàng này là chuyên là specialized. special. Chuyên bán áo dài. Rất là nhiều màu sắc. Đúng rồi, nhiều hoa văn khác nhau, nhiều kiểu. David, chị nghe nói là em đi bảo tàng áo dài rồi đúng không? Dạ. Sao em thích đi bảo tàng áo dài vậy?
Bởi vì áo dài là trang phục của Việt Nam. Áo dài em thấy là rất là đẹp, rất là dịu dàng. Mình có nhiều hoa văn nữa đúng không? Dạ, có nhiều sự lựa chọn. Và những màu sắc có ý nghĩa, có ý nghĩa đặc biệt không? Có ý nghĩa. Có thể là người ta sẽ in hoa để cho đẹp, hoặc là in phượng, rồng, hình con rồng. Thì thường hình con rồng thì sẽ có ý nghĩa là quyền lực, powerful, quyền lực. Và áo dài màu đỏ em nghe nói là cho đám cưới. Đúng rồi, trong đám cưới thôi. Hoặc là dạo gần đây thì những người trẻ tuổi thường cũng sẽ may áo dài sặc sỡ để mặc trong ngày Tết Nguyên Đán. Tết. Đúng rồi. Lúc mà người ta đi chùa chẳng hạn thì người ta sẽ mặc áo dài để người ta chụp hình. Và có áo dài cho người đàn ông không? Có áo dài cho đàn ông. Nhưng mà đàn ông thường người ta cũng không thích mặc áo dài lắm. Bởi vì nóng hay là? Chị nghĩ là vì nó không phổ biến và đàn ông họ cũng không thích quá điệu đà, quá sặc sỡ, nên là người ta cũng không thường mặc áo dài. Thường thí dụ như là đóng phim hoặc là chụp hình đám cưới, pre-wedding, thì người ta sẽ mặc áo dài. Nhưng còn trong ngày thường hoặc Tết thì người ta cũng rất ít mặc. Chủ yếu là phụ nữ mặc thôi. Hiểu rồi. Em có thể lựa màu ở đây và sau đó mình sẽ lấy vải sau. Em nghĩ là bạn gái em sẽ thích màu gì? Chắc là màu này. Màu này hay màu này? Hay màu này dạ, màu này trẻ hơn hả? Trẻ hơn. Okay. Chị ơi, chị có màu này không? Chị ơi. Có. Là có quà để tặng cho bạn gái rồi đó. Cảm ơn. Chắc là cô ấy sẽ rất vui. Chị cũng nghĩ vậy. Ta vừa đi đến cuối đường Trần Hưng Đạo, và đến cuối đường Trần Hưng Đạo thì cũng là một cái điểm tham quan cuối cùng của cái chương trình thăm chợ lớn hôm nay. Cái điểm tham quan cuối cùng của chúng ta là nhà thờ Cha Tam. Rồi bây giờ mời mọi người đi vào. Đây là ngôi nhà thờ được xây dựng cho những người Hoa theo đạo Thiên Chúa. Người phụ trách quản lý nhà thờ này là một linh mục học ở Hồng Kông. Ông ấy cũng là người Hoa. Và có nhiều người Hoa theo một số rất là nhỏ. Đúng rồi. Một cái cộng đồng người Hoa theo đạo Thiên Chúa là một cái cộng đồng nhỏ, nhưng mà họ cần có một nơi để họ cầu nguyện, đi lễ, và họ có thể đọc kinh bằng tiếng Hoa. Như vậy thì tốt hơn. Và khi người ta xây ngôi nhà thờ này thì Cha Tam, Cha Tam là cha có nghĩa là linh mục, father, Cha Tam là từ Hồng Kông thì được đưa đến đây và quản lý nhà thờ này. Và sau khi Cha Tam qua đời thì ông ấy được chôn ở cửa nhà thờ. Một chút chúng ta có thể xem thăm mộ của Cha Tam. Và cho đến nay thì Cha Tam, nhà thờ này vẫn là ngôi nhà thờ Thiên Chúa giáo duy nhất của cộng đồng người Hoa. Và cái kiến trúc của ngôi nhà thờ dù là nhỏ nhưng mà rất là đẹp, vì nó là một cái sự pha trộn giữa phương Tây và Việt Nam, Á Đông. Chúng ta có thể thấy là đây là giống như là chùa, đúng không? Cái cổng này thì tên của nó là Tam Quan, tức là có 3 cửa. Tam là 3, quan là cửa, Tam Quan là 3 cửa. Và cửa lớn là chỉ dành cho ngày lễ lớn, ngày bình thường thì đi cửa nhỏ thôi. Và giống như là những ngôi chùa mà chúng ta vừa thăm thì luôn luôn có một trường học và có một phòng khám từ thiện. Và ở đây là quán cơm từ thiện, và đây là cơm miễn phí cho những người nghèo. Bất cứ ai không có tiền thì có thể đến đây nhận một phần cơm trưa. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào tham quan phía trong nhà thờ ha. Màu vàng không phổ biến ở phương Tây. Ở phương Tây thì thường người ta sơn màu gì? Màu xám. Màu xám.
Cô Phúc ơi, vậy là chuyến đi hôm nay của mình kết thúc tại đây có không cô? Đúng rồi. Khi chúng ta đi tham quan nhà thờ Cha Tam thì cũng là cái điểm tham quan cuối cùng của cái chương trình tham quan chợ lớn sáng hôm nay. Thực ra thì trong một buổi sáng thì chúng ta chỉ mới đi được một cái phần rất nhỏ của chợ lớn. Nhưng mà chúng ta đã đi thăm những cái nơi rất tiêu biểu, rất nổi tiếng của chợ lớn rồi. Và em cũng có thể nhìn thấy người Hoa ở chợ lớn hay là ở Việt Nam sống và sinh hoạt như thế nào. Sau đây thì cô muốn hỏi là em có thể đưa các bạn đi tham quan chợ lớn không? Dạ em sẽ đưa các bạn bè của em quay lại chợ lớn và sẽ chỉ cho họ các địa điểm du lịch ở đó. Hay quá. Chuyến đi hôm nay như thế nào David? Dạ em rất thích, em rất vui đã đi tham quan hôm nay với chị Thuần và cô Phúc. Em rất cảm ơn và em thấy là nó rất vui. Ok. Và các bạn ơi, các bạn thấy chuyến đi hôm nay như thế nào ạ? Nếu như các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của VLS nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.